Hello, chào các bạn nha. Thì hôm nay mình có đem cái em cho chảo mặt trắng non của mình các bạn. Non nó thay lông gần xong rồi mình đi tập lục. Thì lúc nãy mình để chỗ cây xài này á, thì mình có nhử sâu nè các bạn. Mình quay trở lại mình thăm thì máy hết pin mà sâu thì bị ăn, lục hai bên bị sập mà không có dính con gì hết. Mình tức quá mình về mình đem mình gắn sâu và mình đem trở lại bẫy lại rồi dính em này các bạn. Rồi nữa xíu sau, một tiếng sau mình quay lại thì dính em này. Đây là một em bách thanh, chắc các bạn biết bách thanh nâu ở miền Nam nha các bạn. Có người kêu nó là bách thanh nhỏ nhưng mà mình thấy nó không nhỏ đâu các bạn. Con này nó to lắm á, to như chè than vậy đó, to bằng con trao chảo mặt trắng của mình các bạn thấy không. Trước đây mình đã từng nuôi và vào cám tốt rồi, giờ mình nuôi lại thử coi xem sao. Thì làm cho con mặt trắng mình nó cũng sợ các bạn. Tạm biệt các bạn nha, mình đem nó về vào cám đây. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau. Chào tạm biệt.